Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Bạch Cốt công chúa đã muốn giúp thầy trò Đường Tam Tạng chạy thoát, nhưng đúng lúc đấy, Bạch Cốt hoàng đế xuất hiện và không cho phép ai được rời đi. Thấy tình thế này, Bạch Lang mới lên tiếng, tên này là ai thế? Tiểu Vũ mới đáp lại rằng, ông ta là phụ thân mà Bạch Cốt công chúa đã nói. Nhất Hổ, Sa Tăng và Bát Giới cũng nói, xem ra ăn chắc chẳng ngon đâu. Có cảm được yêu khí trên người ông ta à? Thật là đáng sợ. Luồng yêu khí mà đại sư huynh nói chính là đây. Lần trước có gặp ông ta chưa nhỉ? Không, Bạch Cốt Khô Lâu Quốc mà có cái thứ này, lão chưa phải đi trước đây. Lúc này, mọi người đều vô cùng sợ hãi, nghe nói hoàng đế Bạch Cốt là một loại đại yêu hiếm có, gần như không có khả năng đánh bại. Bạch Cốt công chúa cũng lên tiếng, cha ta đã bị cửu địa âm thi khí ban phước vô tận, chúng ta không thể đi đâu cả. Lời nói vừa dứt, tên hoàng đế Bạch Cốt mới nói, không lẽ là không sợ? Cô ta cũng đáp lại, con vốn chỉ là một đốm lân hỏa ở mộ địa, trở lại hình dáng vốn có cũng không phải là xấu gì lắm. Nghe được lời này, ông ta mới quát lên, là vì Đường Tam Tạng sao? Con gái ngốc, như vậy con phải toàn lực giúp ta mới đúng, ta có thể làm hắn mãi ở lại nơi này. Bạch Cốt công chúa liền nói, không, con sẽ cố gắng để ông ta rời khỏi đây an toàn, cho dù là phải tác chiến với phụ thân. Ông ta mới nói tiếp, thế không phải quá tức cười hay sao, đúng là không biết tự lượng sức. Lời nói vừa dứt, ông ta liền tung ra một cú khiến Bạch Cốt công chúa ngã nhào ra đất. Thấy tình thế này, Bạch Lang liền chạy ra đẩy Tiểu Vũ khỏi thứ sức mạnh nguy hiểm ấy. Sa Tăng cũng lên tiếng, không đánh bại hắn xem ra không còn cách nào đi được, tất cả hãy cùng lên. Chư Bát Giới cũng nói, lão chư không khách khí đâu. Sau đó hắn liền dẫn Tiểu Vũ qua một bên rồi bảo, Tiểu Vũ, đừng sợ, lão chư sẽ bảo vệ cô. Tiểu Vũ lúc này sợ hãi phải thốt lên, tên hoàng đế đó lợi hại thật. Bát Giới liền đáp, có lẽ chỉ là dáng vẻ bề ngoài, phải xem mới biết được thực lực. Bạch Cốt hoàng đế mới dùng Hỏa Long hồn giáng một đòn mạnh xuống, nhưng Nhất Hổ cũng đáp trả không kém với Hổ Nhuệ Chảo. Lúc này, Nhất Hổ mới lên tiếng, chúc chúng cơ thể ông ta cảm giác cứ như là không khí, không có chút khí tức máu thịt nào. Bạch Cốt hoàng đế nói, yêu tinh, ngươi xem ra cũng khá đấy, tuổi cũng không nhỏ, trên cơ thể ngươi còn tàn lưu chút thi khí, để ta tăng mạnh nó lên nào. Nhưng Nhất Hổ bằng sức mạnh của mình đã lao vào người ông ta với khí tức điên cuồng, mọi người thấy thế đều thất kinh và hình như Nhất Hổ đang rơi vào thế yếu. Bạch Cốt hoàng đế liền nói, muốn phá cơ thể ta với đòn tấn công này hoàn toàn không đủ đâu, yêu tinh tạo ra biển cát cũng khá đấy, xem ta giải quyết ngươi bằng cách nào đây. Lập tức hắn há miệng nuốt cả biển cát vào bụng, có khi sức mạnh ấy còn có thể cuốn trôi cả người theo. Sau đó ông ta quay ra nói với Bạch Lang rằng, tiểu yêu kia biết dùng long đấu khí, xem ra cũng thú vị, còn ngươi thì sao, để ta xem hộ nhé. Lời nói vừa dứt, Bạch Cốt hoàng đế liền dùng hai bàn tay khổng lồ kẹp chặt người Bạch Lang lại khiến hắn bị thương vô cùng nghiêm trọng. Tiểu Vũ và Bát Giới thấy cảnh này đều thất kinh, lên tiếng, Bạch Lang, sức mạnh của tên này cao cường thật. Thời khắc này, Bạch Cốt công chúa cố đứng dậy và nói, chư Bát Giới, dẫn Tiểu Vũ cô nương đi mau, đi tìm sư phụ các ngươi đi. Chống đối phụ thân ta là điều rất khó khăn, nhưng chỉ cần các ngươi ra khỏi sơn cốc, ông ấy cũng không có cách nào đuổi theo. Rõ chưa, ta sẽ thử ngăn cản cha, các ngươi đi mau đi. Đến đây là hết tập 27 Tây Hành Kỷ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.